Có bao giờ các bác trồng cùng một giống tỏi, chọn tép giống cũng rất kỹ. Vậy mà tới lúc thu hoạch, củ thì to chắc tay, củ lại nhỏ xíu, chưa bằng đầu ngón chân cái chưa. Nhiều người nghĩ do giống, nhưng thật ra trong quá trình trồng, chỉ cần sai vài chi tiết nhỏ là củ tỏi đã không lớn nổi rồi. Xin chào các bác, tôi là cô Ba. Hôm nay tôi chia sẻ với các bác 11 lỗi thường gặp nhất khiến tỏi trồng mãi vẫn nhỏ củ. Lỗi thứ nhất là chọn giống không đúng. Tỏi có rất nhiều giống, có giống vốn dĩ củ to, tép mập, cây khỏe, nhưng cũng có giống củ nhỏ, dù chăm sóc tốt thì kích thước cũng chỉ tới mức đó thôi. Vì vậy, trước khi trồng, các bác phải chọn giống phù hợp với khí hậu nơi mình sống. Ở nơi có mùa lạnh rõ ràng, tỏi thường dễ tạo củ hơn, còn vùng nóng quanh năm thì trồng tỏi lấy củ to sẽ khó hơn. Phải chọn đúng thời điểm mát và chọn giống chịu nóng tương đối. Sau khi chọn giống, phải chọn tép làm giống. Đừng tiếc những tép nhỏ, tép lép, tép bị dập rồi đem trồng. Tép tỏi giống chính là nguồn dinh dưỡng đầu tiên nuôi cây lúc mới nảy mầm. Tép càng to, càng chắc, càng khỏe thì mầm mọc càng mạnh, rễ ra càng nhiều, cây có nền tảng tốt để sau này nuôi củ. Nên chọn tép bên ngoài củ, tép mập, vỏ còn nguyên, không mềm, không mốc, không thối đáy. Tép nhỏ ở giữa củ thì để nấu ăn, không nên dùng để trồng lấy củ lớn. Lỗi thứ hai là đất trồng có vấn đề. Tỏi rất cần đất tơi xốp, thoát nước tốt nhưng vẫn giữ được ẩm. Nếu đất quá nặng, quá bí, đóng cục hoặc bị úng nước, rễ tỏi sẽ phát triển yếu. Rễ yếu thì hút nước, hút phân kém, củ bên dưới không thể lớn được. Nhiều bác trồng tỏi trong đất cũ đã trồng nhiều vụ rau, không cải tạo lại. Đất như vậy thường bị chai, thiếu hữu cơ, có thể còn tích tụ nấm bệnh. Khi trồng xuống, cây vẫn mọc, nhưng lớn không đều. Cây nào gặp chỗ đất tơi thì khá, cây nào gặp mảng đất cứng thì còi cọc. Vì vậy, trước khi trồng, nên xới đất sâu khoảng 20 phân, trộn thêm phân chuồng hoai, phân compost, trấu hung hoặc xơ dừa đã xử lý, để đất nhẹ và thoáng hơn. Một lỗi lớn nữa là trồng tỏi liên tục trên cùng một luống đất. Nếu năm nào cũng trồng tỏi, hành, hẹ, kiệu trên cùng một chỗ, đất sẽ bị mệt, sâu bệnh nhóm hành tỏi tích tụ nhiều hơn, cây càng ngày càng yếu. Nếu có điều kiện, nên luân canh với cà chua, ớt, đậu, bí, rau ăn lá. Nếu chỉ có vài thùng xốp, sau mỗi vụ phải đổ đất ra phơi, nhặt rễ cũ, trộn thêm hữu cơ rồi mới trồng lại. Lỗi thứ ba là bón phân sai cách. Tỏi là cây có thời gian sinh trưởng khá dài nên cần dinh dưỡng ổn định. Muốn củ to, không thể trồng trên đất nghèo rồi đợi tới lúc cây yếu mới bón phân cứu. Với tỏi, quan trọng nhất là bón lót trước khi trồng. Đất phải được trộn sẵn phân hữu cơ hoai mục để cây có nguồn thức ăn ngay từ đầu. Các bác nên nhớ, tỏi thích đất giàu hữu cơ, nhưng không thích phân tươi, phân chuồng chưa hoai, rác bếp chưa hoai hoặc nước phân quá đậm đặc có thể làm cháy rễ, thối tép, vàng lá. Bón phân phải nhẹ mà đều. Giai đoạn cây còn nhỏ, không nên thúc quá nhiều đạm, làm lá tốt nhưng củ lại chậm hình thành. Khi cây bắt đầu bước vào giai đoạn nuôi củ, lúc đó mới cần bổ sung thêm dinh dưỡng, nhất là phân hữu cơ hoai. Phân kali tự nhiên như tro bếp dùng vừa phải hoặc dịch chuối, dịch cá đã ủ kỹ nếu các bác có làm. Lỗi thứ tư là trồng sai vị trí. Tỏi là cây rất cần nắng. Nếu trồng ở nơi bị bóng râm che nhiều, lá không quang hợp đủ, cây sẽ không tích lũy đủ dinh dưỡng để nuôi củ. Nhìn bên trên có thể vẫn xanh, nhưng củ dưới đất thường nhỏ. Vì vậy, nơi trồng tỏi nên có nắng trực tiếp, ít nhất vài tiếng mỗi ngày, càng thoáng càng tốt. Không nên trồng tỏi sát gốc cây lớn, dưới mái hiên tối, cạnh hàng rào luôn bị che bóng, hoặc nơi đất ẩm thấp quanh năm. Cũng không nên trồng ngay sau vụ hành, hẹ, kiệu, vì những cây này cùng nhóm, dễ để lại sâu bệnh giống nhau trong đất. Nếu luân canh được, hãy trồng tỏi sau các cây như đậu,
cà chua, ớt, bí, bầu hoặc rau ăn lá. Đất sạch bệnh hơn, cây tỏi sẽ khỏe hơn. Ngoài ánh sáng, nhiệt độ cũng rất quan trọng. Tỏi thích khí hậu mát. Nếu gặp nóng quá sớm khi củ chưa kịp lớn, cây sẽ bị chậm phát triển, củ nhỏ hoặc không tạo củ rõ. Đây là lý do ở vùng nóng, các bác phải canh trồng vào mùa mát nhất trong năm, không nên trồng tùy tiện lúc nào cũng được. Lỗi thứ 5 là trồng sai thời điểm. Trồng quá sớm cũng không tốt, trồng quá muộn cũng không tốt. Nếu trồng quá sớm, khi thời tiết còn nóng, tép tỏi dễ bị thối, nảy mầm chậm, cây yếu. Nếu trồng quá muộn, cây chưa kịp phát triển, đủ lá và rễ, thì thời tiết đã nóng lên, lúc đó củ rất khó phình to. Nguyên tắc dễ nhớ là trồng tỏi vào lúc thời tiết bắt đầu mát, nhưng đất chưa quá lạnh. Ở nơi có mùa đông, thường trồng trước rét khoảng vài tuần để tép kịp ra rễ. Ở Việt Nam, miền Bắc thường trồng vào vụ đông là hợp hơn, còn miền Nam hoặc nơi nóng nên chọn thời điểm mát nhất, tránh mùa nắng nóng kéo dài. Trồng đúng mùa là cho cây đủ thời gian lớn lá, phát rễ, rồi mới bước vào giai đoạn nuôi củ. Lỗi thứ 6 là trồng quá dày. Nhiều bác muốn tiết kiệm đất nên cắm tép tỏi sát nhau. Lúc mới mọc thì nhìn rất thích, cả khay xanh rì. Nhưng khi cây lớn, lá chèn chúc, rễ tranh nhau nước và phân, củ dưới đất không có không gian để phình ra. Kết quả là cả luống nhiều cây, nhưng củ nào cũng nhỏ. Khoảng cách hợp lý giữa hai tép tỏi nên khoảng 10 đến 15 phân. Nếu trồng thành hàng, hàng cách hàng khoảng 25 đến 30 phân. Với thùng xốp nhỏ, các bác cũng đừng tham quá nhiều cây. Trồng ít hơn một chút, nhưng cây nào ra cây đó, củ sẽ to và đều hơn. Trồng dày chỉ hợp nếu mình muốn lấy lá non để ăn, còn đã trồng lấy củ thì phải cho cây đủ chỗ. Lỗi thứ 7 là trồng quá sâu hoặc quá cạn. Tép tỏi trồng quá sâu sẽ mất sức mọc lên, nhất là khi đất nặng và bí, mầm yếu, rễ thiếu thoáng, củ sau này cũng khó phát triển. Nhưng trồng quá cạn cũng không tốt, vì lớp đất mặt nhanh khô, nhiệt độ thay đổi mạnh, tép dễ bị bật lên khi tưới nước hoặc khi đất co lại. Độ sâu phù hợp là lấp đất vừa đổ phủ qua đầu tép hoặc sâu khoảng 2 đến 4 phân tùy đất và khí hậu. Ở nơi lạnh hơn, có thể trồng sâu hơn một chút để giữ ấm. Ở nơi nóng, đất ẩm, chỉ cần đặt tép xuống rồi phủ đất nhẹ. Khi trồng, nhớ đặt phần đáy tép xuống dưới, đầu nhọn hướng lên trên. Nếu đặt ngược, cây vẫn có thể mọc nhưng mất sức, ra rễ chậm, cây yếu hơn. Lỗi thứ 8 là cắt lá tỏi quá nhiều. Lá tỏi nhìn xanh non, cắt ăn với mì, xào rau, làm gia vị rất thơm. Nhưng nếu mục tiêu của các bác là lấy củ to, thì không nên cắt lá tùy tiện. Lá chính là nhà máy tạo dinh dưỡng cho củ. Lá càng khỏe, quang hợp càng tốt, củ càng có nhiều thức ăn để lớn. Nếu mình cứ cắt lá liên tục, cây mất sức, củ bên dưới sẽ nhỏ. Nếu muốn ăn lá tỏi, các bác nên trồng riêng một ít thật dày để chuyên lấy lá. Còn những cây đã xác định nuôi củ thì hạn chế cắt. Chỉ nên bỏ lá già, lá bệnh, lá vàng sát gốc nếu cần. Không nên cắt những lá xanh khỏe ở giữa thời kỳ cây đang phát triển. Lỗi thứ 9 là không nắt ngồng tỏi hoặc nắt quá trễ. Với những giống tỏi có ra ngồng, khi cây bắt đầu đẩy ngồng lên, nếu mình để quá lâu, cây sẽ dồn nhiều dinh dưỡng để nuôi ngồng, nuôi hoa, nuôi hạt. Khi đó, dinh dưỡng bị chia bớt, củ sẽ nhỏ hơn. Vì vậy, khi thấy ngồng tỏi vừa vươn lên và còn non, nên ngắt sớm. Ngắt ngồng đúng lúc giúp cây chuyển dinh dưỡng về củ. Sau khi ngắt, củ thường bước vào giai đoạn phình nhanh, nhưng cũng không nên đợi ngồng quá dài mới cắt vì tiết ăn nhiều hơn. Đúng là ngồng dài thì mình thu được nhiều ngồng, nhưng củ bên dưới sẽ bị ảnh hưởng. Nếu trồng để lấy củ là chính, hãy ưu tiên ngắt sớm. Lỗi thứ 10 là tưới nước sai. Tỏi cần ẩm nhưng rất sợ úng. Thiếu nước trong giai đoạn củ đang lớn sẽ làm củ nhỏ, tép không căng.
Nhưng tưới quá nhiều, đất lúc nào cũng sũng nước thì rễ bị ngợp, dễ thối, cây vàng lá và củ cũng không lớn. Giai đoạn mới trồng, nếu đất đã đủ ẩm thì không cần tưới quá nhiều. Khi cây phát triển lá, giữ đất ẩm nhẹ là được. Đến lúc cây bắt đầu nuôi củ, đặc biệt sau khi ngắt ngồng, cây cần nước và dinh dưỡng nhiều hơn. Lúc này phải chú ý không để đất khô kéo dài. Tuy nhiên, trước khi thu hoạch khoảng 1 đến 2 tuần nên giảm tưới. Nếu gần thu hoạch mà vẫn tưới đẫm liên tục, vỏ củ dễ bị hư, củ dễ mốc, bảo quản kém. Cách kiểm tra đơn giản là dùng tay thọc xuống đất khoảng vài phân. Nếu đất còn ẩm thì chưa cần tưới. Nếu đất khô rời, cây có dấu hiệu héo nhẹ vào sáng sớm thì mới tưới. Tưới nên tưới vào gốc, tránh làm lá ướt liên tục vào chiều tối vì dễ sinh bệnh. Lỗi thứ 11 là thu hoạch sai thời điểm. Nhiều bác sốt ruột, thấy củ hơi nhú là muốn nhổ lên xem. Nhưng tỏi cần thời gian để củ hoàn thiện. Nếu thu quá sớm, củ chưa kịp phình hết, tép chưa chắc, vỏ chưa già, củ sẽ nhỏ và khó bảo quản. Ngược lại, nếu để quá lâu dưới đất, vỏ củ có thể bị nứt, thối, tép bung ra, gặp mưa dễ hư. Dấu hiệu thu hoạch là lá bắt đầu vàng và khô dần từ phía dưới lên. Phần lớn cây đã ngã màu, nhưng thân chưa mục nát hoàn toàn. Thường khi khoảng 1/2 đến 2/3 số lá đã vàng, các bác có thể nhổ thử vài củ để kiểm tra. Nếu củ đã phân tép rõ, vỏ ngoài tương đối khô và ôm củ, đó là lúc thu được. Khi thu, đừng giật mạnh làm đứt thân hoặc trầy củ, nên dùng bay hoặc xẻng nhỏ nới đất rồi nhổ nhẹ. Sau khi nhổ, không nên phơi củ trực tiếp dưới nắng gắt quá lâu vì dễ bị cháy vỏ, giảm chất lượng. Hãy để tỏi ở nơi thoáng gió, có mái che, khô ráo. Có thể bó thành từng bó nhỏ rồi treo lên cho khô tự nhiên. Thời gian hong khô thường cần vài tuần. Khi cổ củ đã khô, vỏ ngoài khô, rễ khô lại thì mới cắt lá và đem cất trữ. Tóm lại, muốn trồng tỏi có củ to, các bác hãy nhớ 11 điểm này. Chọn đúng giống, chọn tép thật khỏe, đất phải tơi xốp, không trồng lặp mãi một chỗ, bón lót đủ phân hữu cơ hoai, chọn nơi nhiều nắng, trồng đúng mùa mát, giữ khoảng cách vừa phải, trồng đúng độ sâu, không tắt lá quá nhiều, nắt ngồng đúng lúc, tưới nước vừa đủ và thu hoạch đúng thời điểm. Trồng tỏi không khó, nhưng trồng để củ to thì phải chăm từ đầu tới cuối. Nhiều khi không cần kỹ thuật gì quá cao siêu, chỉ cần tránh những lỗi nhỏ này là vụ sau các bác sẽ thấy khác hẳn. Cùng một giống tỏi, cùng một mảnh vườn, nhưng nếu mình làm đúng từ khâu chọn tép, làm đất, tưới nước tới thu hoạch, củ sẽ chắc hơn, đều hơn và đáng công chăm sóc hơn rất nhiều. Hôm nay cô ba chia sẻ tới đây. Các bác nào từng trồng tỏi mà củ nhỏ, hãy xem lại mình đang mắc lỗi nào trong 11 lỗi này nhé. Hẹn gặp lại các bác trong những bài chia sẻ làm vườn tiếp theo.